2 dây lo thì nói giọng nào cũng được. Đây là nút nguồn tổng này, bật nhấn vô. Đây là nút xanh này là nút hú liên tục. Đây là tiếng hú ngắn. Đây là tiếng hú ngắn đây, nhưng mà hai tiếng khác nhau. Đây là volume chỉnh tiếng dài ngắn. Đó. Đây này là tiếng dài ra. Dàn hết qua đây là sẽ hú dài ra. Đây là volume lớn nhỏ. Lo 200W. Thử nè, cho nó nhỏ lại nó to lắm. 200W. Đánh tất cả các loại lo luôn. Đây nằm bên trong đây. Đó.